4 bước để hoàn thành một mục tiêu. Nào hãy ghi xuống này. Bước đầu tiên là chúng ta phải viết thật rõ ràng về con số mình mong muốn đạt được. Viết xuống hoặc vẽ xuống hoặc tuyên bố hoặc nói hoặc ghi vào đâu đó để cho chúng ta nhớ thật chi tiết về con số chúng ta mong muốn đạt được. Bước 2, hãy lập ra kế hoạch chi tiết để thực hiện nó. Thì cái cách mà tôi lên một kế hoạch, trên đấy nó gồm có đối tượng phục vụ, có thời gian đào tạo, có trình độ của từng lớp và sự liên quan giữa các lớp với nhau. Và cái thứ ba, nhìn vào cái sơ đồ đấy thì đội ngũ của tôi biết được rằng là bộ phận đào tạo phải làm gì, bộ phận chăm sóc khách hàng phải làm gì, bộ phận marketing phải làm gì, bộ phận media phải cắt video bài giảng cho thầy như thế nào. Nhìn vào đấy là biết luôn là từng module đấy là thuộc bộ phận phòng ban nào làm luôn, mà tôi không cần phải giải thích cái gì nữa cả. Nó có sự kết nối với nhau mà không có bất kỳ một cái gì rời rạc ra khỏi cái vòng đấy cả. Tất cả nó đều có sự kết nối nằm tất ở trong cái tờ sớ đấy cả. Đấy. Thế vậy là nếu như mà chúng ta có một cái tờ sớ đấy cho cả năm, đúng không? Và mỗi một năm là có 12 tờ sớ cho 12 tháng. Thế vậy là chi tiết để anh em hành động chưa? Đúng không nào? Thế vậy toàn bộ bộ máy cứ thế thôi, cứ thế mà vận hành thôi. Đấy, được chưa nào? Đấy thì ở trong đầu tư tài chính, trong sự thịnh vượng chúng ta cũng cần phải có những cái bản đồ như vậy. Và đến cái bước thứ ba là chúng ta cần phải cho nó những cái thời gian cần hoàn thành. Nào viết tiếp đi. Trong cái bản kế hoạch đó tôi ghi rất chi tiết từng mốc khai giảng của từng lớp, đối tượng của từng lớp và nhân sự của công ty. Nhìn vào đấy một phát là hiểu luôn. Đấy. Nhìn vào đấy biết là cái luồng của cái lớp này nó đi qua tiến trình có những cái lớp nào. Nếu mà chúng ta không có thời gian hoàn thành, kể cả 3 năm nữa thì nó vẫn không xong. Nhưng mà nếu chúng ta có thời gian hoàn thành, 1 tháng nó cũng xong. Rồi sau khi mà anh chị có được cái con số cụ thể, có được các cái bước để thực hiện, có được cái thời gian cần phải hoàn thành, đến bước thứ tư là bước quan trọng, cần phải cài đặt nó vào trong đầu. Thế vậy làm thế nào để cài đặt được nó vào trong đầu? Chỉ cách rất đơn giản, đó là đọc đi đọc lại những con số đấy liên tục mỗi ngày. Hoặc có thể nhiều lần một ngày cũng được, càng tốt. Đọc đi đọc lại, tuyên bố đi tuyên bố lại, nói đi nói lại cho chính mình thôi. Nhẩm đi nhẩm lại nhiều lần trong mỗi ngày. Mỗi vậy thôi. Để mình mục tiêu là gì? Để mình cài nó vào trong đầu. Được chưa? Cho nên là sau khi có một con số, bắt đầu mục tiêu là phải có một con số về tài chính. Làm bất kỳ cái gì trong cuộc đời này cũng đều phải hướng đến một con số. Đúng không ạ? Bước thứ hai, chúng ta cần phải cho nó các cái lộ trình, kế hoạch, chiến lược, quy trình để cho nó thực thi làm thế nào để ra được con số đó. Bước thứ ba là cần phải có một cái thời gian hoàn thành thật là chi tiết vào. Và bước thứ tư là cần phải cài tất cả những cái đấy vào trong đầu chúng ta. Thì giống như thể ngày xưa mình đi học lớp 1, lớp 2, lớp 3, lớp 4 ấy anh em. Có phải là học thuộc lòng không anh em? Anh em còn nhớ cái ngày xưa học bảng cửu chương, cầm bảng cửu chương như này. Tôi vẫn nhớ là cái hồi tôi bé tí tôi mang cái bảng cửu chương ở sau cuốn vở ô ly, đi chăn trâu chăn bò cài ở túi quần, cứ đi lúc nào rảnh là mang ra 1 + 1 = 2, 2 × 2 = 4. Đấy, cứ như vậy, nhẩm như vậy để cho nó hằn sâu vào trong tâm trí của chúng ta. Đấy thì khi nó hằn sâu vào trong tâm trí thì lúc đấy là lúc mà sẽ có rất nhiều nguồn lực, nó sẽ hỗ trợ, nó sẽ đến với cuộc đời của chúng ta để chúng ta thực thi được nó. Nào, bước thứ 5. Hãy làm lặp đi lặp lại 4 bước trên liên tục trong vòng 21 ngày đầu tiên. Nhớ nha, 21 ngày đầu tiên. Và tiếp tục thực thi cái kế hoạch đó trong 21 ngày tiếp theo. Và cứ block 21. Và cứ làm như vậy cho đến lúc nào nó thành hiện thực thì thôi.